dung dịch rửa máy kết hợp với lại bình bọt. Bình pha bọt tiết. Dung dịch rửa máy Grand Slam mắm 100 tẩy sạch các vết bẩn, để vết dầu mỡ cứng đầu nhất trên hệ thống động cơ máy. Dưỡng silicon 713. Sau khi vệ xong khoang máy động cơ xong, cung cấp thêm một lớp dưỡng bảo vệ khoang động cơ, làm tăng tuổi thọ các phần da nhựa cao su, làm tăng giá trị của xe. Xịt vào các phần khe kẽ nhé. Thế này.